Hello mọi người, đây là cái chảo trứng chiên của mình nè. Mình rất là thích ăn trứng chiên nha. Trứng chiên mà mọi người rán nó vừa thôi, vừa ráo thì ăn nó rất là ngon luôn. Mà mọi người ráo, chiên mà nó ráo quá là mình ăn nó sẽ bị cứng, nó không ngon. Còn đây là cái dĩa, cái tô vịt quay. Ngon quá mọi người ơi. Mời cả nhà ăn cơm trưa với mình nha. Tôi thích ăn cơm cháy mà nó dẻo dẻo vậy nè mọi người. Ăn với trứng chiên ha. Hết bài luôn cả nhà ơi. Mời cả nhà yêu dấu ăn cùng với Phú nha.